Chào các bạn, hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách setup một dàn đèn tự động hướng theo một vật thể, cụ thể là cái đầu khỉ bằng Geometry Node. Trong bài này, chúng ta không chỉ rải object lên điểm mà sẽ đi sâu vào logic xử lý vector để điều hướng vật thể. Đồng thời, tôi sẽ chỉ cho các bạn cách đẩy dữ liệu từ Geometry Node sang shader để random màu cho từng cây đèn độc lập. Bắt đầu nào! Đầu tiên, các bạn tạo một khối cube cơ bản. Khối này chỉ đóng vai trò làm vật chứa để gắn Geometry Node Modifier. Bản thân nó sẽ không hiển thị hình dáng gốc. Tiếp theo là một đèn spotlight. Tôi gọi nó ra và tạm dời sang một bên để nhường không gian setup chính giữa scene. Cuối cùng, chúng ta cần thêm một cái empty object làm tâm điều hướng, target cho toàn bộ dàn đèn phía sau. Chúng ta có thể đổi tên cái empty này thành controller để dễ phân biệt. Phần chuẩn bị ban đầu đã xong. Bây giờ chúng ta đi vào workflow chính. Để thấy được luồng sáng một cách rõ ràng, các bạn tạo một khối cube lớn bao trùm toàn bộ scene. Kế tiếp, mở shader editor lên và gán cho nó một vật liệu mới. Hãy xóa node Principal BSDF đi, thay bằng node Principal Volume rồi cắm vào ngõ volume của output. Hạ density xuống 0.1 để tạo lớp sương mù vừa phải, giúp tia sáng hiển thị rõ nét hơn. Lưu ý chỗ này, các bạn vào Object Property, đổi Display As thành Bound để khối fork chỉ hiện khung dây. Lên Outliner tắt luôn tính năng Selectable để lát nữa thao tác không bị bấm nhầm vào nó. Bây giờ, chọn khối cube ban đầu, tạo Geometry Node, cắt bỏ đường dây mặc định vì chúng ta không dùng lưới gốc của khối cube này. Tạo node Mesh Circle làm bộ khung. Về cơ bản thì chúng ta có một lưới hình tròn. Đưa dữ liệu chạy qua Transform Geometry để lát nữa chúng ta kiểm soát vị trí, rồi đưa vào ngõ Point của Instant On Point. Kéo Vertex và Radius ra Group Input để lát nữa ra ngoài Modifier, chỉnh số lượng đèn và bán kính cho tiện. Kéo thả Spotlight vào Node Editor, nhớ tích chọn As Instant để tối ưu bộ nhớ, cắm nó vào ngõ Instant. Lúc này, đèn đã được rải đều trên vòng tròn. Kéo thả khối empty vào. Đừng quên tích Relative, lấy location của nó cắm vào Translation của Transform. Giờ, các bạn di chuyển empty controller, dàn đèn sẽ đi theo. Bây giờ, đến phần quan trọng. Làm sao để đèn nhìn về Suzen? Chúng ta cần hai dữ liệu vị trí của dàn đèn, node position và vị trí của target. Object info lấy của Suzen. Để có được vector hướng thẳng từ đèn đến Suzen, dùng node vector math, lấy subtract, phép trừ vector, lấy vị trí của Suzen, trừ đi vị trí của dàn đèn. Vector hướng thẳng từ đèn tới Suzen. Tuy nhiên, đèn Spotlight hiện tại đang dọc theo trục trừ Z. Để setup hoạt động đúng, tôi dùng node vector math đổi sang scale với giá trị -1 để lật ngược chiều vector lại. Tạo node align rotation to vector, cắm vector đã lật ngược vào ngõ vector. Dữ liệu đầu ra cắm trực tiếp vào ngõ rotation của Instant On Point. Mọi thứ đã được track chuẩn xác. Tiếp theo, ta cần mỗi đèn có một màu. Tạo node Random Value, cắm nó vào node Store Name Attribute để lưu trữ dữ liệu lại. Chỉnh domain thành Instant, đặt tên attribute là random-value. Giờ, chọn cái đèn Spotlight gốc, mở Shader Editor, bấm New Node Emission để điều khiển ánh sáng. Tạo node Attribute, ta phải chọn là Instance để nó lấy dữ liệu từ Geometry Node. Gõ chính xác tên random-value đã lưu ban nãy. Nếu các bạn đang loay hoay chưa biết bắt đầu từ đâu với Geometry Node thì tôi có một khóa học online thiết kế riêng để giúp các bạn làm chủ nó một cách bài bản nhất. Cắm dữ liệu factor đi qua một node Coloram rồi xuất ra ngõ Color của Emission. Tùy chỉnh các dải màu bạn thích trên Coloram. Nhớ chọn Constant. Mỗi cái đèn bây giờ đã có một màu riêng biệt dựa vào giá trị ngẫu nhiên từ node Random. Chúng ta tăng Power lên 6000 để nhìn thấy rõ ánh sáng hơn. Và chọn chế độ render là Cycle. Chọn GPU. Lưu ý khi bật UNode All Temperature trên bảng Property sẽ thay thế setup bên trong Shader Editor. Màu sắc ngẫu nhiên sẽ thay thế màu trắng khi làm việc với độ K. Các bạn có thể thấy điều này khi kéo độ K xuống 800. Đến đây thì dàn đèn đã tracking ngon lành. Nhưng
Nếu mang setup này áp dụng cho dự án thực tế, hiếm khi chúng ta để màu random tự do loè loẹt như thế này. Câu hỏi đặt ra là làm sao để phân chia dải màu chính xác theo các mốc nhiệt độ Kelvin cụ thể, ví dụ 6005K, 4K hay 2K cho từng cái đèn trực tiếp từ Geometry Node. Bài toán kiểm soát dãy số này tôi sẽ bóc tách ở video sau. Hẹn gặp lại các bạn.